Vậy thì bây giờ chúng ta hãy tạo OLSD. Và như chúng ta đã nói trước đó, O này bắt đầu với trạng thái đầu tiên trong H và C như một đầu vào. Và chúng ta muốn gọi O này trong phần forward. Và trong O, LSDM đang tính toán tất cả các giá trị đó cho tất cả các hàm kích hoạt và tất cả các cổng cho mỗi bước thời gian t, và sau đó trả về tất cả các ma trận đó với các giá trị tương ứng. Và nó sẽ thực hiện điều này cho mọi epoch trong phần forward. Vì vậy, chúng ta có O của mình. O này thực hiện phép tính cho mỗi bước thời gian một cách đệ quy. Và sau đó, nó cũng tạo ra một số đầu ra mà chúng ta cũng muốn lưu trữ trong LSTM của mình. Và cũng như tôi đã nói trước đó, chúng ta không cần tất cả các đầu ra. Nó chỉ dành cho chúng ta để theo dõi tất cả các trạng thái khác nhau và tất cả các giá trị khác nhau cho các cổng khác nhau. Vì vậy, trước hết, chúng ta phải thiết lập O này. Và do đó bạn muốn định nghĩa một phương thức mới, đó là OLSTM với tất cả các đối số đầu vào, và trong O, chúng ta thực hiện phép tính thực tế. Vì vậy, đối với mỗi bước thời gian trong X, trước hết chúng ta trích xuất giá trị xt và sau đó chúng ta chuyển giá trị cho forget gate. Vì vậy, nó bắt đầu cho forget gate. Và hãy nhớ, đây là phương trình mà tôi trình bày ở đây. Vì vậy, chúng ta nhân tất cả các giá trị này như xt với UF có thể học được. Chúng ta nhân HT trừ 1 với WF có thể học được. Và chúng ta cộng thêm BIOS, sau đó chuyển nó cho sigmoid. Vậy nên, chúng ta sẽ sử dụng NP, tất nhiên, và sau đó chúng ta chuyển nó đi. Vì vậy, nó tạo ra một đầu ra, và sau đó chúng ta chuyển nó cho sigmoid. Và tất nhiên, chúng ta muốn có giá trị cho mỗi bước thời gian. Và hãy nhớ rằng, chúng ta cần giữ giá trị này cho mỗi bước thời gian t cho phần backpropagation. Đó là ý tưởng nơi chúng ta có những trường hợp khác nhau này. Vì vậy, chúng ta thực hiện điều này cho forget gate và cả cho input gate. Và chúng ta cũng thực hiện điều này cho output gate và sau đó cho Z tilde. Và sau đó, chúng ta kết hợp thông tin từ forget gate và từ input gate với Z tilde. Và hãy nhớ, ở đây là phép nhân theo phần tử. Vì vậy, chúng ta sử dụng NP multiply thay vì NP dot. Và sau đó chúng ta có sự kết hợp từ forget gate và input gate. Và chúng ta chuyển điều này đến một tangent hyperbolicus. Và điều này tạo ra trạng thái HT. Và ở đây, chúng ta cũng phải sử dụng phép nhân theo phần tử. Đó là lý do tại sao chúng ta có NP multiply, chứ không phải NP dot. Và sau đó chúng ta có HT, CT và Z tilde. Và chúng ta muốn lưu trữ điều này trong danh sách của mình. Và tất nhiên, chúng ta muốn lưu trữ đầu ra từ các cổng khác nhau trong các ma trận tương ứng của chúng ta cho các cổng khác nhau. Bởi vì như tôi đã nói, chúng ta muốn theo dõi các giá trị đó. Và do đó, chúng ta cũng muốn trả lại điều đó. Vì vậy, đó là cấu trúc của O. Và do đó, chúng ta hãy bắt đầu bằng cách tạo O và sau đó gọi O trong phần forward của chúng ta. Và sau đó chúng ta có thể chạy bài kiểm tra đầu tiên. Vì vậy, do đó, hãy để tôi chuyển đến mã của chúng ta. Và chúng ta biết, trước hết, muốn tạo O của mình và sau đó gọi O. Trong phần forward. Vì vậy, chúng ta sẽ gọi O trong phần forward này ở đây. Nhưng trước tiên, hãy tạo O của chúng ta. Vì vậy, chúng ta chỉ gọi nó là OLSTM.
và chúng ta cần rất nhiều đầu vào. Vì vậy, tất nhiên, chúng ta cần dữ liệu XT. Vì vậy, hãy để tôi cũng tạo một số khoảng trắng ở đây. Sau đó, chúng ta cũng cần các giá trị ban đầu cho các trạng thái HT và CT. Sau đó, chúng ta cần tất cả các hàm kích hoạt. Vậy hãy bắt đầu với forget gate, sau đó là input gate, output gate. Sau đó cũng với các số lượng khác nhau. Hyperbolic là cho số lượng 1 và 2. Hyperbolic A là số nhiều. Và sau đó bạn muốn tiếp tục với các danh sách khác nhau cho các trạng thái khác nhau. Add vào các ma trận chứa thông tin từ tất cả các cổng. Được rồi, và bây giờ chúng ta chỉ cần làm theo toán học. Vì vậy, chúng ta chỉ lấy XT của chúng ta. Và chúng ta sử dụng lệnh enumerate. Bởi vì chúng ta muốn lặp qua XT, điều này cung cấp cho chúng ta giá trị XT hiện tại. Nhưng chúng ta cũng muốn có chỉ số hiện tại thê tương ứng với bước thời gian. Vì vậy, chúng ta muốn định hình lại nó. Chỉ để đảm bảo rằng nó có hình dạng chính xác và mọi thứ diễn ra suôn sẻ khi chúng ta sử dụng NP. Và bây giờ hãy bắt đầu với forget gate. Vì vậy, có lẽ thành phố tươi sáng nhất. Vậy hãy bắt đầu với forget gate. Vì vậy, chúng ta tạo ra một đầu ra và chúng ta muốn gọi nó là outf cho forget gate. Và chúng ta chỉ cần nhân với mp. Vì vậy, chúng ta nhân những thứ có thể học UFXT. Và chúng ta cũng nhân giá trị học được WF. Như chúng ta đã giải quyết. Vì vậy, WF với HT. Và sau đó chúng ta cũng thêm BIOS. Vậy chúng ta chỉ cần các giá trị này được xác định trước đó. Vì vậy, đây là tất cả những gì có thể học được. Vì vậy, điều đó tạo ra, trước hết, một đầu ra. Và chúng ta đặt đầu ra này vào phần forward của hàm kích hoạt sigmoid. Và tất nhiên, chúng ta muốn làm điều này cho mọi bước thời gian. Để chúng ta lưu trữ thông tin từ đầu vào cho backpropagation khi chúng ta cần điều đó. Và điều đó tạo ra FT, vì vậy giá trị từ forget gate. Và chúng ta tạo đầu ra này chỉ bằng cách gọi đầu ra. Vì vậy, chỉ để nhắc bạn về cấu trúc của sigmoid, vì vậy chúng ta có một ma trận. Chúng ta nhập ma trận đó, sau đó nó tính toán sigmoid được cung cấp dưới dạng đầu ra. Và chúng ta cũng cần nó làm đầu vào sau đó để tính đạo hàm khi chúng ta có sự lan truyền. Và vì đầu vào khác nhau ở mỗi bước thời gian. Sau đó,
Tất nhiên, đạo hàm cũng sẽ có một giá trị khác nhau ở mỗi bước thời gian. Và một lần nữa, đó là lý do tại sao chúng ta có các trường hợp khác nhau này thế mà chúng ta đã định nghĩa ở đây. Vì vậy, đó là output gate. Và bây giờ chúng ta hãy làm điều tương tự cho input gate. Vì vậy, ở đây cũng vậy, chỉ muốn lười biếng, chỉ cần sao chép và dán. Tất nhiên, chúng ta phải đảm bảo rằng mọi thứ đều chính xác nên đó là cấu trúc tương tự. Sự khác biệt duy nhất là những thứ có thể học có phần mở rộng y, và chúng ta cũng phải lấy sigmoid chính xác. Bởi vì nếu không, chúng ta chỉ ghi đè giá trị trước đó. Và chúng ta cũng muốn làm điều tương tự cho output gate. Vì vậy, ở đây cũng vậy, chúng ta chỉ cần sao chép và dán, và mọi thứ là F ở đây thì là O. Chỉ cần đảm bảo rằng bạn không quên bất kỳ điều gì trong số đó. Và tất nhiên có những cách để làm điều này theo một cách đơn giản hơn vì bạn duy trì cùng một cấu trúc. Vì vậy, chúng ta thực sự có thể thiết lập một class khác với một phương thức chỉ thực hiện phép tính này. Và sau đó chúng ta chỉ gọi phương thức này mà chúng ta có thể thực hiện. Chà thì mã sẽ gọn hơn một chút. Nhưng tôi thực sự muốn thể hiện nó một cách rõ ràng và muốn bỏ đi những điều mà bạn thực sự thấy nó hoạt động như thế nào từng bước một. Và sau đó, tất nhiên, sau này, bạn luôn có thể tối ưu hóa mã, tất nhiên. Vậy nên đó là OT. Được rồi, vậy chúng ta có FT từ sigmoid F, chúng ta có đầu ra ở đây, OT. Được rồi, vậy thì không có lối đánh máy nào, điều đó sẽ hiệu quả. Nhưng tất nhiên chúng ta sẽ kiểm tra điều này. Vậy thì bây giờ là phần với Z tilde. Vâng, hãy gọi nó là Z tilde. Ở đây cấu trúc hơi khác một chút. Vì vậy, chúng ta tạo đầu ra cho Z tilde. Hãy gọi nó là CT tilde để rõ ràng. Và sau đó, chúng ta có NP dot của mình. Sau đó, chúng ta sử dụng UV và nhân nó với XT cộng NP dot. Bạn thực sự có thể sao chép và dán phần này ở đây. Và chúng ta đã làm điều này với WT và BD. Bây giờ chúng ta gọi các hàm tangents hyperbolic, hoặc chúng ta chỉ cần nói tangents hyperbolic là một và sau đó, đối với thời gian t, và chúng ta chỉ gọi phần forward, nơi chúng ta chỉ đặt đầu ra từ tổng. Và sau đó, tất nhiên, chúng ta tạo CT tilde chính nó bằng cách gọi đầu ra từ các tangents hyperbolicus tương ứng của IMP, tất nhiên. Và bây giờ chúng ta gọi đầu ra.
Được rồi, vì vậy chúng ta có cùng một cấu trúc ở đây. Chúng ta có D ở đây với NP dot. Nó tạo ra đầu ra và chúng ta đưa nó vào tangent hyperbolicus. Và điều đó tạo ra đầu ra. Và bây giờ chúng ta có thể tính toán CT. Và đây là phần chúng ta kết hợp thông tin từ input gate với thông tin từ forget gate. Và đó là phép nhân theo phần tử. Vì vậy, chúng ta sử dụng NP multiply. Vậy chúng ta đang nhân FT với CT. Bây giờ bạn có thể hỏi, ồ, thực sự nó đến từ đâu? Vì vậy, CT đến từ đây, từ giá trị ban đầu mà chúng ta phải cung cấp ở đây sau đó sớm hơn khi chúng ta gọi ô. Vậy đây là CT. Và từ CT của chúng ta tính một giá trị CT mới. Vì vậy, đây là CT từ bước thời gian trước và tính toán một giá trị mới. Vì vậy, tôi có thể nhanh chóng chuyển đến PowerPoint để cho bạn thấy ý tôi là gì. Vậy đó là phép nhân theo phần tử. Và phần này là FT nhân với CT cũ. Và sau đó chúng ta nhân IT với C tilde T. Vì vậy, chúng ta thêm phần này. Được rồi, sau đó chúng ta chỉ cần nói NP nhân phép nhân theo phần tử. Đó là nó nhân với CT tilde. Và cuối cùng, chúng ta phải lấy thông tin này và biến nó thành và đưa nó vào hàm tangent hyperbolic tiếp theo. Vì vậy, chúng ta chỉ cần gọi hàm tangent hyperbolic tiếp theo tại các điểm thời gian t. Sau đó, chúng ta có một phần forward, nơi chúng ta chỉ đưa vào CT và điều đó tạo ra HT. Vậy HT và NP nhân. Và sau đó chúng ta có đầu ra từ các tangent hyperbolic là 2. Và chúng ta có OT là đầu ra từ output gate. Vì vậy, sau đó chúng ta có giá trị HT mới. Và sau đó chúng ta có thể lưu nó. Vì vậy, chúng ta chỉ có thể lưu HT tại T cộng 1, vì đó là bước tiếp theo. Và sau đó, chúng ta có CT cộng 1 điện. Và chúng ta có C tilde. Được rồi, vì vậy chúng ta có tất cả các trạng thái khác nhau. Và hãy nhớ, đây là đầu vào của chúng ta, nơi chúng ta có các hàm kích hoạt khác nhau. Và chúng ta có các danh sách khác nhau nơi chúng ta có các trạng thái khác nhau tương đối. Nhưng chúng ta cũng muốn lưu đầu ra.
Các số được tạo ra từ các cổng khác nhau có thể được xuất ra trong input gate. Vì vậy, chúng ta cũng muốn thêm điều này. Vậy thì chúng ta có forget gate ở đây. Chúng ta có output gate. Và chúng ta có input gate. Và cũng hãy nhớ, chúng ta có HT làm đầu vào. Và chúng ta sử dụng HT để tính toán các con số cho các cổng khác nhau. Nhưng sau đó chúng ta ghi đẻ HT một lần nữa, và chúng ta lưu vào một giá trị mới ở đây. Và theo cùng một cách, chúng ta làm với CT. Và chúng ta bắt đầu với giá trị ban đầu là đầu vào cho O. Và đó là lý do tại sao chúng ta luôn đi trước một bước thời gian. Và điều đó có ý nghĩa vì chúng ta cũng có đủ không gian trong các danh sách của chúng ta. Vì vậy, chúng ta sẽ không có bất kỳ thông báo lỗi nào. Vì vậy, và sau đó, chúng ta muốn trả lại những giá trị đó. Vậy chúng ta hãy trả lại những giá trị đó ngay bây giờ. Vì vậy, chúng ta muốn trả lại HC. Sau đó là những hàm kích hoạt khác nhau. Và tất nhiên, chúng ta muốn trả lại tất cả các giá trị ở đây mà chúng ta có ở đây. Được rồi, vậy đó là ô của chúng ta. Và bây giờ chúng ta cần gọi ô trong phần forward của chúng ta. Và sau đó, chúng ta hãy hy vọng rằng không có lỗi chính tả nào. Và nếu có lỗi chính tả, tất nhiên, chúng ta sẽ sửa nó trực tiếp để bạn cũng có thể xem điều gì sẽ xảy ra nếu có thông báo lỗi chính tả. Làm thế nào chúng ta có thể giải quyết nó? Bởi vì nếu bạn làm điều này, một lần nữa, thông thường bạn sẽ có một hoặc hai thông báo lỗi. Nhưng hãy xem liệu chúng ta có gặp may mắn không. Đây là đầu ra. Đây là đầu vào. Vì vậy, điều duy nhất chúng ta phải làm bây giờ là gọi ô của chúng ta trong phương thức forward. Vì vậy, chúng ta đã có phương thức forward của mình ở đây. Vì vậy, chúng ta chỉ cần thêm một dòng cụ thể mà chúng ta chỉ cần nói từ. Và sau đó chúng ta gọi OLSTM của mình. Và nó đã được công nhận rồi. Sau đó chúng ta chỉ có thể để nó như vậy. Tất nhiên, chúng ta phải thêm một vài sửa đổi. Vậy chúng ta cần gì làm đầu vào? Trước hết, chúng ta cần giá trị ban đầu của HT. Đây là giá trị mà chúng ta có trong H0. Và chúng ta cũng cần giá trị ban đầu cho CT. Vì vậy, chúng ta có HT, chúng ta có CT, chúng ta có tất cả các hàm kích hoạt. Vậy thì để tôi có thể thêm một dấu ngắt dòng ở đây. Sau đó, chúng ta cần gọi tất cả các ma trận này làm đầu vào. Và các ma trận này được lưu ở đây hoặc đã được tạo trong quá trình khởi tạo. Vì vậy, chúng ta chỉ cần thêm tự. Vì vậy, chúng ta thêm tự cho điều này, cho điều này, cho điều này, cho các cổng khác nhau, và cũng cho C tilde.
vậy thông báo lỗi đã biến mất. Vì vậy, cú pháp là chính xác, nhưng vẫn còn một số thứ chúng ta cần, và đây là đầu ra. Vì vậy, chúng ta muốn tạo ra đầu ra này ở đây. Vì vậy, chúng ta chỉ cần sao chép và dán điều này. Và sau đó chỉ cần tạo đầu ra này. Vì vậy, nó có vẻ rất, hãy nói rằng, hơi rắc rối. Nhưng vâng, đó là ý tưởng rằng, chúng ta theo dõi tất cả các trạng thái khác nhau, và chúng ta cũng theo dõi các giá trị trong các cổng. Chúng ta muốn tạo một số biểu đồ. Được rồi, vậy có lẽ tôi cũng nên thêm một bình luận ở đây gọi OLSTM. Và tất nhiên, một khi chúng ta đã tự thuyết phục bản thân rằng mọi thứ đều hoạt động, thì bạn có thể loại bỏ những phần chúng ta không cần để chạy LSTM thực tế. Được rồi, vậy hãy kiểm tra nó. Và hãy xem liệu chúng ta có nhận được thứ gì đó có ý nghĩa hay không. Vì vậy, trước hết, chúng ta muốn biên dịch nó, và sau đó chúng ta muốn kiểm tra điều này trong ô của mình. Vì vậy hãy nhớ đây là tập dữ liệu của chúng ta. Và tôi muốn nói thêm một vài lời về tập dữ liệu trước khi chúng ta chạy thử nghiệm. Vì vậy, chúng ta muốn làm những điều sau, vì vậy. Đây là một lần nữa tập dữ liệu của chúng ta, nơi chúng ta có hành vi định kỳ ngắn hạn, được biểu thị bằng hàm sin. Sau đó, chúng ta cũng thêm nói. Và sau đó, chúng ta cũng có một sự thay đổi dần dần trong một khoảng thời gian dài hơn. Và chúng ta muốn xem LSDM xử lý cả sự thay đổi dài hạn và ngắn hạn như thế nào. Và trong bài giảng về LNN, chúng ta đã có những dự đoán khá đơn giản là chúng ta chỉ có giá trị X, và chúng ta muốn dự đoán giá trị Y, cái mà kiểu như việc huấn luyện đã hoạt động, nhưng đầu ra thực sự không thỏa đáng. Và chúng ta cũng muốn làm điều tương tự với LSTM của chúng ta. Tuy nhiên, cách nó thực sự được thực hiện là theo một cách hơi khác một chút. Vậy, điều bạn thực sự muốn dự đoán là y thê trong tương lai. Và giả sử bạn muốn dự đoán y thê trong tương lai, giả sử D thê. Vì vậy, chúng ta cũng có thể huấn luyện y thê làm đầu vào và y thê cộng với một độ lệch D thê. Là dữ liệu huấn luyện của chúng ta, để chúng ta học được với việc chúng ta có một điểm thời gian nhất định, hành vi của tập dữ liệu của chúng ta sẽ như thế nào trong tương lai. Và chúng ta muốn thử cả hai cách. Vì vậy, trước hết, chúng ta muốn thử dự đoán từ X thê thành Y thê. Nhưng một lần nữa, chúng ta muốn biết Y thê là gì trong tương lai. Do đó, chúng ta cũng muốn thử dự đoán khác hoặc cách khác để làm điều đó. Vì vậy, chúng ta bắt đầu với Y thê làm X thê của chúng ta. Nhưng việc đào tạo là Y thê trong tương lai, và sau đó chúng ta hy vọng có thể đưa ra một số dự đoán trong tương lai. Vì vậy, bây giờ chúng ta muốn chạy mã này, và chúng ta cũng muốn tạo một vài biểu đồ. Vì vậy, chúng ta muốn gọi LSTM của mình. Sau đó hãy nhớ, trong đó cần số lượng neuron, và trong phần forward chúng ta cần X thê làm đầu vào, và sau đó nó sẽ thực sự tạo ra tất cả những giá trị đó cho các trạng thái khác nhau, và chúng ta chỉ muốn vẽ các giá trị đó chẳng hạn, ví dụ trong 20 bước thời gian đầu tiên, nhưng tất cả các neuron, và chúng ta hãy xem. Những gì chúng ta sẽ có. Trong ENN, chúng ta có một dạng mẫu rích rắc giữa các trạng thái khác nhau, cộng 1 và trừ 1. Bởi vì chúng ta chuyển nó cho một hàm hyperbolic tangent, và nó ánh xạ hoặc nén các giá trị từ âm vô cực đến dương vô cực thành âm 1.
Vì vậy, chúng ta nên thấy cùng một mẫu thô, nhưng nó hơi khác vì chúng ta cũng có các lớp khác ở giữa hoặc các hàm kích hoạt khác. Vì vậy, chúng ta sẽ thấy một mẫu tương tự, nhưng không hoàn toàn giống mẫu đó. Và chúng ta hãy xem xét các mẫu này. Vậy hãy quay lại với mã của chúng ta. Và chúng ta có dữ liệu của mình ở đây. Và bây giờ chúng ta muốn gọi LSTM của mình. Vì vậy, chúng ta chỉ cần nói, hãy để tôi thêm một chút khoảng trắng ở đây. Vì vậy, đó là dữ liệu của chúng ta. Và chúng ta chỉ cần nói từ LSTM. Và chúng ta chỉ muốn nhập mọi thứ. Và vì vậy chúng ta hãy làm điều đó và hãy gọi nó trước. Và sau đó chúng ta muốn gọi một thể hiện của LSTM, khi đó là LSTM. Và số lượng neuron là đầu vào. Trong đó là 200. Vì vậy, chúng ta cũng hãy kiểm tra xem chúng ta có trong LSTM của mình không. Vậy thì đó là init, và chúng ta có số lượng neuron. Vậy chúng ta hãy xem nó có hoạt động không, hay chúng ta sẽ nhận được một thông báo lỗi. Hãy để tôi kiểm tra xem tôi đã lưu nó chính xác chưa. Hãy kiểm tra nó một lần nữa. Nó sẽ ở trong thư mục bên phải. Xin lỗi, đó tất nhiên. Có dấu bằng. Được rồi. Tất nhiên, điều đó không có ý nghĩa gì cả. Chà, điều đó có thể xảy ra. Được rồi, vì vậy không có thông báo lỗi. Nhưng vâng, luôn kiểm tra 2 lần. Và bây giờ chúng ta sẽ có phần forward. Hãy xem liệu nó có nhận ra phần forward không. Nó có. Sau đó, chúng ta có xt làm đầu vào. Và bây giờ nó sẽ thực hiện các phép tính và tạo ra tất cả những giá trị này. Và chúng ta hãy xem liệu chúng ta có nhận được một thông báo lỗi hay không. Không, chúng ta không nhận được thông báo lỗi. Nó vẫn có thể có những thứ sai. Hãy tạo một biểu đồ. Và chúng ta sẽ thấy kiểu mẫu rích rắc này, nhưng thực tế không hoàn toàn như trước. Vì vậy, các đỉnh sẽ có độ cao khác nhau. Và chúng ta cũng sẽ có các giá trị khác nhau cho các neuron khác nhau. Vì vậy, hãy tạo một biểu đồ cho H trong LSTM. Điều đó quá nhanh. LSTMH. Và chúng ta thực sự thấy điều đó. Ví dụ, nếu chúng ta chỉ cần đến LSTM và sử dụng tính năng tự động hoàn thành, chúng ta sẽ thấy tất cả các hàm và tất cả các có một điều khác mà bạn thực sự có thể làm. Bạn chỉ có thể liệt kê tất cả các thuộc tính bằng lệnh dir, và sau đó bạn có một danh sách các thuộc tính. Và tất nhiên, bạn có thể lọc các thuộc tính đó trong một vòng lặp. Và ví dụ, tất nhiên, bạn có thể tránh tất cả các toán từ Thunder với biểu tượng kép ở đây. Vì vậy, tất nhiên, bạn có thể loại trừ chúng bằng cách chạy một vòng lặp. Và sau đó, bạn có thể trích xuất tất cả các thuộc tính bạn cần. Nhưng chúng ta có tất cả các thuộc tính.
Vì vậy, điều đó trông tốt. Vì vậy, tất cả chúng đều được công nhận. Và sau đó chúng ta chỉ cần tạo một biểu đồ. Và chúng ta chỉ muốn xem lần đầu tiên 20 giá trị của tất cả các neuron. Vì vậy, chúng ta có phạm vi NP. Và cũng để bạn hiểu lại cấu trúc. Vậy age là một danh sách. Để tôi gọi lại nó, và nó đã cho chúng ta thấy rõ ràng. Vậy age là một danh sách. Và nó có nhiều mục như các điểm thời gian. Trong trường hợp của chúng ta, nó là 801 vì đó cũng là chiều dài của XT và YT. Nhưng hãy nhớ, chúng ta bắt đầu với một giá trị ban đầu. Vì vậy, chúng ta có thêm một mục nữa. Và sau đó cho mọi bước thời gian, chúng ta có 200 trạng thái. Và bây giờ chúng ta chỉ muốn xem xét 20 bước thời gian đầu tiên. Vì vậy, chúng ta chỉ nói rằng chúng ta có H và 20 đầu tiên. Và chúng ta sẽ có 200 neuron. Vì vậy, chúng ta muốn tạo một biểu đồ với alpha mà chúng ta nhìn thấy các đường khác nhau. Được rồi, vậy hãy tạo một biểu đồ. Và chúng ta hãy xem chúng ta sẽ nhận được gì. Và đó là biểu đồ. Và tất nhiên, chúng ta không thể thực sự cho biết liệu nó có ý nghĩa hay không. Nhưng đó chỉ là cấu trúc chính xác mà chúng ta thấy. Vì vậy, bản thân giá trị cụ thể, tất nhiên, chúng ta không thể thực sự biết được bây giờ. Nhưng nếu bạn thấy một cấu trúc trông giống như thế này, ít nhất là cho đến nay, và nó cũng để kiểm tra các thông báo lỗi. Vì vậy, điều đó có vẻ tốt. Vậy đó là những gì bạn cũng nên xem. Vậy hãy để tôi mở rộng điều này một chút. Và bạn cũng có thể làm điều này cho tất cả các trạng thái khác. Vậy để tôi thực hiện việc này để xem, nhưng chúng ta cũng có thể xem xét. Forget gate, ví dụ. Hãy xem ở đây. Sau đó, chúng ta sẽ có các mẫu tương tự. Tất cả chúng ít nhiều đều trông giống nhau. Vì vậy, nếu bạn không nhận được thông báo lỗi, và nếu biểu đồ của bạn trông như vậy, tất nhiên, đó không phải là bằng chứng cho thấy mọi giá trị đều chính xác, nhưng ít nhất bạn không quá sai. Vì vậy, chúng ta vừa vẽ những thứ đó. Và một lần nữa, đó là những gì bạn nhận được. Và về cơ bản, bạn thấy các hàm khác nhau đó đang hoạt động, các hàm kích hoạt này. Vì vậy, nếu bạn vẽ một thứ gì đó vượt qua các công cụ hyperbolic là, ví dụ, những giá trị đó sẽ đi từ -1 đến 2 cộng 1. Vì vậy, như thế này ở đây, và đối với sigmoid, từ 0 đến cộng 1, ví dụ, các cổng, chúng sẽ trông như thế này. Vì vậy, ví dụ, tôi phải quên gate hoặc một cái gì đó. Được chứ? Vâng. Vậy, sau đó chúng ta có phần forward của mình. Và bây giờ chúng ta phải thực hiện toàn bộ backpropagation. Và chúng ta muốn bắt đầu backpropagation theo thời gian. Và tôi muốn giải thích điều này từng bước trong chương tiếp theo.